Mỹ và Trung Quốc năm 2025. Dị tượng này báo hiệu điều gì đáng sợ? Triết lý nhân sinh mến chào quý vị khán thính giả đang theo dõi chương trình trên kênh Triết lý Nhân Sinh. Thưa quý vị, năm 2024 đã kết thúc với nhiều thiên tai và các cuộc xung đột ở nhiều nơi trên thế giới. Và càng về những tháng cuối năm thì các sự kiện càng xuất hiện với mật độ nhiều hơn. Năm 2025 sẽ như thế nào? Chúng ta hãy cùng Triết lý Nhân Sinh tìm hiểu một số dị tượng ở Trung Quốc, Mỹ và một số lời tiên tri xưa và nay để tham khảo nhé. Dị tượng Trung Quốc. Gần đây Trung Quốc liên tiếp xuất hiện một loạt các dị tượng, ví dụ 2 mặt trăng, 3 mặt trời, bầu trời máu liên tiếp xuất hiện. Nhiều đến mức mất thấy những hiện tượng lạ nhưng không còn cảm thấy lạ nữa. Gần đây mùa đông nhưng hoa đào nở rộ, trái với quy luật tự nhiên. Người xưa nói, xảy ra sự tình bất thường, ắt có yêu nghiệt. Ngoài ra, trên bầu trời châu thổ Hoàng Hà ở Sơn Đông xuất hiện đàn chim bay tạo thành một con cá voi khổng lồ. Trong các tiên tri cổ xưa, việc loài chim tụ họp lại quy mô lớn không chỉ có liên quan đến động đất, mà còn được cho là sẽ có biến đổi xã hội to lớn, ám chỉ sự hỗn loạn và tái cấu trúc trật tự xã hội. Sau đó ở huyện Lương Sơn, Sơn Đông, nửa đêm xuất hiện âm thanh lớn, có dân mạng nói. Âm thanh lớn ở Lương Sơn, Sơn Đông khiến người ta nghĩ đến 108 vị anh hùng Lương Sơn trong thủy hử vào những năm cuối triều Tống. Trong lịch sử chưa từng có thời kỳ nào mà các dị tượng xuất hiện dồn dập liên tiếp như ngày nay. Kinh dịch nói rằng, thiên thủy tượng, kiến cát hung, nghĩa là trời hiển thị thiên tượng, là để con người thấy trước được việc lành dữ. Những dị tượng liên tiếp xuất hiện gần đây ở Trung Quốc, phải chăng là báo trước một cuộc biến đổi xã hội cực lớn sắp xảy ra, tập đoàn tà ác sẽ bị thiên địa nhân tiêu diệt. Không chỉ Trung Quốc, nhiều nơi trên thế giới cũng xuất hiện dị tượng. Chúng ta hãy cùng xem một trong số dị tượng đó ở Mỹ. Dị tượng Mỹ, trâu rừng trắng, nữ thần xuất hiện. Các tiên tri cổ xưa đều nói rằng năm 2025 sẽ là một năm then chốt, có những đột biến. Truyền thuyết người da đỏ ở Mỹ có nói rằng, trước khi những tai họa mạt thế xảy ra, nước Mỹ sẽ xuất hiện trâu rừng trắng và Thượng Đế sẽ xuất hiện để cứu rỗi con người đang trong tai họa. Trâu rừng trắng trong văn hóa của bộ tộc Lakota, một trong các bộ tộc Sioux, Mỹ, có ý nghĩa vô cùng quan trọng, được coi là hóa thân của nữ thần. Nữ thần xuất hiện thì tai họa và sự cứu rỗi cũng theo đó xuất hiện. Thời gian trước, có du khách đến vườn quốc gia Yellowstone, Mỹ và chụp được ảnh con trâu rừng trắng mới chào đời được vài ngày. Con nghé trắng này toàn thân lông trắng, rất hiếm thấy. Tờ The Guardian của Mỹ đưa tin rằng con nghé trắng mới chào đời này vẫn còn đứng chưa vững. Được nhà nhiếp ảnh Erin Brett phát hiện ra trong đàn trâu rừng ở phía đông bắc vườn quốc gia Yellowstone. Tuyên truyền trước năm 2000, nữ thần rừng trắng đã truyền thụ 7 nghi thức cho bộ tộc Lakota, đồng thời lấy cái tẩu thuốc thần thánh được trang trí bằng hình khắc một con trâu rừng nhỏ và 12 cái lông đại bàng và một cái bọc trao cho người Lakota. Lãnh tụ tinh thần của bộ tộc Lakota ở tiểu bang Nam Dakota, tù trưởng Arvo Lukinhorst cho biết, trong truyền thuyết, trước khi nữ thần rời đi, đã ra đi trong hình dạng một con trâu rừng trắng, đồng thời nói với mọi người rằng sẽ có ngày khi cuộc sống vô cùng gian nan, thì ta sẽ trở lại dưới hình dạng con nghé rừng trắng với mũi đen và mắt đen. Ngày nay, vườn quốc gia Yellowstone đã xuất hiện con nghé rừng trắng mới sinh. Tù trưởng Arvo nói, sự ra đời của con nghé rừng trắng này vừa là sự chúc phúc, vừa là lời cảnh báo đối với mọi người. Bởi vì theo thần thoại của thổ dân người bản địa châu Mỹ, lời tiên tri con nghé trắng nói rằng thần sẽ trở lại vào thời kỳ đại họa, đem lại hòa bình và sự hài hòa cho thế giới. Sự ra đời của con nghé rừng trắng này được coi là dấu hiệu lời tiên tri đang ứng nghiệm. Các nhà tiên tri Nostradamus, Baba Vanga, ông Parker và ông Braden Biggs đều có các tiên tri khá tương đồng, rằng năm 2025 có thể sẽ xảy ra xung đột và trong hỗn loạn sẽ xảy ra một dịch bệnh cổ xưa là sự khởi đầu khiến nhân loại bị tiêu diệt và nền văn minh mới của nhân loại tiếp theo sẽ khởi đầu sau khi các đại tai họa qua đi. Trung Quốc 2025. Tại sao lại xảy ra dịch bệnh? Trong sách Tâm Tướng Thiên của Trần Đoàn Lão Tổ của Đạo giáo có viết rằng dịch bệnh không phải là do vận số mà là do nhục mạ trời đất. Ý nghĩa là có thể bình an vượt qua dịch bệnh hay không thì nó có liên quan đến thái độ của con người đối với thiên địa thần linh và nó hoàn toàn không có liên quan đến vận số của con người.
Trong kinh điển phương Tây, dịch bệnh được kinh điển trực tiếp nói là sự trừng phạt của Thượng Đế đối với con người. Trong Kinh Thánh có hơn 60 chỗ đề cập đến dịch bệnh, đã nói rõ rằng dịch bệnh là sự trừng phạt của Thượng Đế, trừng phạt những người phản bội Thượng Đế, từ bỏ Thượng Đế, trái ngược với thiên ý. Điều này có nghĩa là sự xuất hiện của dịch bệnh là do sự bại hoại của lòng người, mục đích của dịch bệnh là đào thải người xấu. Trong lịch sử, đại dịch cái chết đen thời đế chế La Mã đã được các nhà sử học ghi chép lại, tình cảnh vô cùng đáng sợ. Ví dụ như, sự lây lan của dịch bệnh giống như là có mắt vậy. Có những người vì mất đi người thân nên đã đau khổ muốn chết, ôm xác người chết trên phố, cầu mong mau chóng nhiễm bệnh, mau chóng chết cùng người thân, nhưng họ lại không bị nhiễm bệnh. Có những người ẩn mình trong nhà, cách ly hoàn toàn với thế giới bên ngoài nhằm tránh lây nhiễm, nhưng họ lại bị nhiễm bệnh. Có người đang đi trên phố, vừa đi vừa nói chuyện, đột nhiên mắt đỏ mộng, tứ chi co giật và ngã xuống đất tử vong. Có những người ở cùng với đống xác chết, nhưng cũng không xảy ra bất kỳ sự tình gì. Còn có những ngôi nhà, trên xe, tàu, thuyền, khắp nơi là máu mủ. Có nơi xử lý những thi thể, mọi người đành phải chất đống rồi đem ném xuống sông, xuống biển. Theo tiên tri của hai nhà tiên tri Parker và Brandon Biggs, tình cảnh tương tự đó có thể xảy ra vào năm 2025, và một chính quyền tà ác phương Đông có thể sẽ theo đó mà sụp đổ. Ông Parker nói ông Tập bị bệnh và được che giấu. Như năm 2025, ông ấy sẽ từ chức, sau đó chế độ độc tài ở Bắc Kinh sẽ sụp đổ. Việc ông Tập từ chức có thể liên quan đến vấn đề sức khỏe của ông ấy. Tiên tri của cao nhân. Tháng 10 năm 2024, tờ Sound of Hope đưa tin có người Mỹ gốc Hoa tên là Tom đã tiết lộ thông tin rằng khí công sư công năng đặc dị của Trung Quốc là Hùng Xuân Cẩm, nhiều năm sống trong Trung Nam Hải để dùng khí công chữa bệnh cho các quan chức cao cấp. Trong nhóm nhỏ bạn bè của mình, ông đã từng đưa ra lời tiên tri rằng năm 2026, chế độ độc tài ở Trung Quốc sẽ bị diệt vong. Còn có một cao nhân có thể biết trước quá khứ, tương lai, sinh tử là Vương Ân Khánh, người được giới quyền quý Bắc Kinh coi là quốc sư, cũng đưa ra lời tiên tri tương tự. Trong video tiên tri của kỳ nhân được giới quyền quý Bắc Kinh tôn là quốc sư. Trong video này, Triết Lý Nhân Sinh chỉ tóm tắt về một số lời tiên tri của Vương Ân Khánh. Năm 1988, Vương Ân Khánh nói, năm 1989, Liên Xô có chính biến, sau đó Đảng Cộng sản Liên Xô mất quyền lãnh đạo, và sau đó Đông Âu có thay đổi lớn. Sau đó tất cả những tiên tri này đều ứng nghiệm. Ngoài ra, ông còn tiên đoán rằng năm 2026, Đảng Cộng sản Trung Quốc diệt vong. Ông còn nói 5 ngôi sao trên lá cờ Trung Quốc là 5 người lãnh đạo Mao, Đặng, Giang, Hồ Tập, không có người thứ 6. Lời tiên tri của Vương Ân Khánh rất giống với tiên tri của Thiết Bản Đồ, viết rằng con chim lông trắng đụng chết ở vách núi này. Chữ Bạch Vũ, lông trắng, ghép lại chính là chữ Tập. Ông Tập bị bệnh. Tháng 11 năm 2023, ông Parker đưa ra lời tiên tri, nói rằng ông Tập đã bị bệnh rồi, bệnh của ông ấy nghiêm trọng nhưng bị che giấu. Từ Hội nghị Trung ương 3 năm 2024 đến nay, các thông tin như ông Tập bị ung thư, bị đột quỵ được lan truyền nóng trên mạng. Ngày 20 tháng 10 năm 2024, ông Tập đến Macau dự lễ kỷ niệm 25 năm ngày Macau trở về với Trung Quốc. Khi đến Macau, xuống cầu thang máy bay, vợ ông, bà Bành Lệ Viên, nắm chặt tay ông Tập và nói, đi chậm một chút. Toàn bộ quá trình xuống cầu thang máy bay, ông Tập và bà Bành chăm chú nhìn xuống bậc thang để đảm bảo ông không bị ngã. Khi bước xuống dưới sân bay trải thảm đỏ, nhà tổ chức đã sắp xếp một em bé đến đem hoa tặng ông Tập. Tặng hoa xong, em bé giơ tay để bắt tay với ông Tập. Ông Tập ngây ra khoảng 10 giây, rồi mới phản ứng. Những cảnh tượng này được mọi người nhận định rằng sức khỏe ông Tập đang rất kém. Tiên tri của vị đại nho cuối Triều Thanh. Du Việt là tiến sĩ những năm quan tự Triều Thanh, là học giả nổi tiếng cuối Triều Thanh, nhậm chức ở Viện Hàn Lâm. Ông là người chính trực, nhà tư tưởng nổi tiếng thời Dân Quốc là Trương Thái Viêm và nhiều học giả nổi tiếng khác đều là học trò của Du Việt. Ông thường nói với các học trò rằng ông có 3 mối lo lắng lớn về tương lai. Thứ nhất, quốc hiệu Trung Quốc sẽ thay đổi. Thứ hai, đạo của Khổng Tử bị phế bỏ. Thứ ba, vận của trời đất sẽ kết thúc. Điều này có nghĩa là Trung Quốc sẽ thay triều đổi đại, sau đó rời xa,
trái với đạo khổng mạnh và cuối cùng là ngày mạt thế đến. Sau hơn 100 năm trôi qua, ngày nay nhìn lại, quả đúng là lời tiên tri rất chính xác. Tuy nhiên, điều đáng quý là Du Việt còn đưa ra đạo giải quyết thời mạt thế, đó là phục cổ nhi trung hưng, tức là khôi phục truyền thống cổ xưa và phục hưng sự thịnh vượng, thịnh thế. Năm 1907, trước khi lâm chung, Du Việt đã viết 9 bài thơ và nói với con trai ông rằng hình thế quốc gia và thế giới, từ thời điểm đó đến 200 năm sau, đều trong 9 bài thơ này. 5 bài thơ đầu của ông miêu tả từ khi Triều Thanh diệt vong đến thời Dân Quốc, 2 lần đại chiến thế giới, Đảng Cộng sản Trung Quốc kiến lập chính quyền và đại cách mạng văn hóa đều được ông miêu tả chính xác. Trong video ngày hôm nay trên kênh Triết Lý Nhân Sinh, chúng ta chỉ xem lời tiên tri về tương lai đang hoặc chưa xảy ra của Du Việt. Bài thơ như sau: Kỳ gia ngọc bạch, kỳ gia nhung, hữu kiến xuân thu, chiến quốc phong. Thán tức đương thời, vô quản trọng, mang mang kiếp vận kỳ thời trung. Tạm dịch, mấy nhà ngọc lụa, mấy nhà binh, lại thấy thời xuân thu chiến quốc. Than đương thời không có quản trọng, kiếp vận mênh mông khi nào hết. Có người phân tích rằng, câu 1, ngọc bạch là chỉ Thái Bình, nhung là chỉ chiến tranh. Câu 2 là cục diện Mỹ Liên Xô tranh bá, xảy ra chiến tranh nhiều nơi trên thế giới. 2 câu cuối là Du Việt cảm thán không có người tài giỏi an bài định quốc như quản trọng. Tuy nhiên, cũng có người lại lý giải rằng bài thơ tiên tri này là nói tương lai Trung Quốc sẽ giống thời Xuân Thu Chiến Quốc, sẽ chia thành những quốc gia nhỏ, nhưng sẽ không có chiến tranh liên miên như thời đó, mà là chung sống hòa bình. Du Việt còn có câu thơ tiên tri, lục long nhất xuất càng khôn định, bát bách chư hầu bái điện tiền. Tạm dịch, 6 rồng xuất hiện trời đất yên, 800 chư hầu bái trước điện. 2 câu thơ này tiên tri bậc thánh vương xuất thế, thế giới thái bình yên định, các nước đều trừ bái. Ông cũng có mấy câu thơ tiếp rằng, nhân gian tòng thử hữu hoa tư, yển võ tu văn lạc hữu dư. Tạm dịch, nhân gian từ đó lại hoa tư, dẹp võ tu văn vui có dư. Hoa tư là quốc gia lý tưởng trong thần thoại cổ đại, cũng là quốc gia lý tưởng của Lão Tử. Vị thánh vương xuất hiện, thế giới sẽ thái bình thịnh thế, mọi người đều tu dưỡng đạo đức, ai nấy đều hạnh phúc vui vẻ. Từ những dị tượng gần đây và những lời tiên tri xưa và nay, rất có thể năm 2025 sẽ là năm đầy biến động và nhiều nguy cơ. Quý vị thấy chúng ta cần chuẩn bị những gì để ứng phó với những thiên tai nhân họa và những biến động bất ngờ có thể xảy ra? Xin chia sẻ với Triết Lý Nhân Sinh và các bạn khán giả ở phần bình luận nhé. Có rất nhiều điều cần rút ra. Nếu bạn thấy video này trên kênh Triết Lý Nhân Sinh có giá trị, vui lòng để lại nhận xét bên dưới. Và đừng quên thích, chia sẻ và đăng ký kênh YouTube của Triết Lý Nhân Sinh để biết thêm những bài học ý nghĩa hơn. Cảm ơn bạn đã tham gia cùng Triết Lý Nhân Sinh trên hành trình hướng tới việc giác ngộ và nghệ thuật của lòng trắc ẩn. Hẹn gặp lại bạn vào những video tiếp theo trên kênh Triết Lý Nhân Sinh. Thân ái!